Okay, welcome. Now let's do biology today. Let's talk about anatomy and physiology of animals and humans. Bây giờ chúng ta sẽ nói về cái giải phẫu học và cái sinh lý học của động vật và con người. And of course we talk mainly about humans, đương nhiên về con người chủ yếu rồi. And the animal tissues is nói về những cái mô của động vật. I don't know what exactly is there, but the main part is anatomy and physiology of systems in humans and their interactions and homeostasis. Cái phần chính ở đây nó chính là cái giải phẫu và sinh lý của những hệ cơ quan cơ thể người và những tương tác của chúng. Homeostasis là giữ vững môi trường bên trong cơ thể. Okay, let's do. So we have a lot of system, okay? So like human system. Có những hệ cơ quan này. So first, and I think the most, the easiest one to learn, it's basically the GI tract. It's called alimentary or alimentary tract, đường tiêu hóa, or we can also call it gastrointestinal tract, GI tract. Gastrointestinal tract, đường ống, tract là đường ống, tract is the road, đường ống, gastro means stomach, intestine means the gut, ruột và bao tử. Hệ thống tiêu hóa, it's alimentary tract. We have, this is called digestive system. Digestive system. Hệ tiêu hóa. That's the easiest. Now, I think it's the easiest. Okay, and then next one we have respiratory system. Respiratory system. Respiratory system nó gọi là hệ hô hấp. Okay. And then next to respiratory system we need the heart and the blood, that is called circulatory system. Circulatory system. Or circulatory system. Circulatory system. Hệ tuần hoàn mang tính circle. Next one is hệ thần kinh. Next one we have nervous system. Hệ thần kinh. Nervous, you know, nerve. Dây thần kinh là nerve. Nervous đây không có nghĩa là lo lắng đâu. Nervous here means belong to the nerve, thuộc về thần kinh. So next one is we have endocrine system. Cái này nó bự lắm nha. This endocrine system is actually big. Endocrine system. Hệ nội tiết. Endocrine system. And then the other kind of system, the five main one you must know, okay? Đây là 5 cái bắt buộc kiểu gì cũng phải biết. And of course you need to know about sinh sản đó.
You know about reproductive system? Reproductive system? No. Reproductive system. Hãy sinh sản. Mỗi lần đưa cái hình này lên là bao nhiêu người thả ha ha, và bao nhiêu người thả ha ha với lại comment với cái hình hệ sinh sản. Of course. Reproductive system. Nó còn một cái nữa đó là hệ vận động. We also have another one which is locomotive system. Locomotive system. Hệ xương khớp vận động. So basically about bone, muscles, and how they help humans to move. Okay. Nó còn một cái nữa mình sẽ không được nói đến, đó chính là hệ bạch huyết. Tức là mấy cái kinh mạch cái thứ hệ bạch huyết. But there's another one that is not mentioned, but I don't think they will teach you, and it's not basically has never been important in your program right now. That is the lymphatic system. But you should also know this one. Hệ miễn nhiễm, immune system. Immune system. Immune system. Hệ miễn nhiễm. Say again? That's why I said we need around like 8 lessons in biology for this. Because each of these can take like one class or even more to solve, okay? Mỗi một cái này nó phải tốn ít nhất là một lớp nha. So let's start first. You wrote it down, okay? Right, good. Mình sẽ theo thứ tự nha. Let's go according to like the numbering. So first today, let's do alimentary tract or digestive system, okay? Đi từ từ thôi. Bây giờ là digestive system. So first thing first, digestive system. So we have the word digestion. Động từ là to digest. To digest. To digest something. Tiêu hóa cái gì đó. Tiêu hóa cái gì đó. Then the noun is digestion. Sự tiêu hóa. And the adjective is digestive. Thuộc về tiêu hóa hoặc là mang tính tiêu hóa. So belonging to the system of digestion. Thuộc về hệ tiêu hóa. I hope that my writing is not too bad to see, because my writing is getting worse. Okay. Lâu không viết nhiều khi. Oh yeah, I think, but my writing is actually worse than before. Anyway, so first thing I need to draw a human body here, and then I'll draw all the parts here. Okay. Cần phải vẽ cái thân người ở đây. So first thing is the mouth.
Not too perfect, but it works. Không perfect lắm đâu. But it works. People in the camera will be like, ha ha ha. Well, I'm not that great with drawing anyway, so. Cho nên là cái đường mũi nè, this is like the nose. Một số cái khoang ở trên đây nha. There's several places over here. It's called cavity. You don't need to know that by now, okay? But for now, we have this one is the tongue. Where's my other color? Let me check. Okay, so back to business. I'm here. So this is the tongue. Hello. Oh, perfect, thank you. Perfect, we need colors now. We do. Mấy cái này xóa được tốt luôn á. It's actually removable. So this is the tongue, okay? Đây là cái lưỡi. So we have the teeth over here. Sẽ coi như đây là răng đi. Let's just say these are teeth over here, all around here. It's terrible now. Okay, teeth. These are the teeth, and of course this is the mouth part. Now, so this is the nose part. This is the mouth. Cái cục nhỏ nhỏ này nó nhô nhô lên nó gọi là uvula. Cục amidan á. So this is called uvula. And when you go down here, there's a separation. Nó có một cái sự mà phân chia ra đây. There's a separation over here. And then it goes straight to the stomach. Không đúng tỷ lệ lắm đâu. It's not like exactly the same like in scale, but cái chỗ này nó sẽ có một cái chỗ nhô ra, để có một cái chỗ mà nó cái g. There's something here. It's called epiglottis. Cái chỗ này để chống không cho thức ăn nó rớt, nó vô khí quản á. This one is where the food cannot get into the lung, you know. So this one is to the lung. Okay, we'll learn this one later. Love it. But this one is the esophagus. Esophagus. Hay còn gọi là cái thực quản. Thực quản. And over here nó có một cái valve.
Cứ mỗi một cái não đều có cái valve của riêng nó hết, nó một cái van đó. It's always fun when teachers draw things. Okay, so this is the stomach, okay? So inside, you have a lot of things inside there, okay? Trong cái dạ dày cũng thấy có nhiều thứ. There's a lot of things inside the stomach. Let's just say that this is gastric juice. Dịch vị. Dịch vị. Cái dịch của vị ra của cái dạ dày á, like the gastric juice. So this is the stomach, of course. And this is called, nó có cái van để mà nó chống không cho cái acid nó trào ngược lên. There's a valve that prevents the acid on the stomach to get up here. It's called gastroesophageal. I think it's called a gastroesophageal valve, I think. Gastro là thuộc về dạ dày. Gastro is the stomach. Esophageal. You can call it sphincter. Giống như cái dạng mà giống như cái chỗ mà đóng mở đó. Sphincter is like a valve. Và chỗ này nó chống không cho acid đi vô ruột thì nó lại có một cái sphincter khác nữa. There's another sphincter here. But I need to draw like the liver. Đây là gan nè. It's not too perfect, okay? The human body is not too perfect. Không được perfect lắm, ok. So, below the liver, we have something called the gallbladder. Gallbladder, nó gọi là cái mật á, gan và mật. Gallbladder. Okay. I forgot to mention that over here you also have what is it called? Salivary glands. Salivary glands. Nó gọi là tuyến nước bọt. Tuyến nước bọt. Salivary glands. And then when the food goes back down here, bao xung quanh cái stomach chúng ta có một cái, nó chính là cái tuyến tụy. Nhìn trái chuối vậy đó. It looks like a banana. So this is the pancreas. Tụy tạng hay còn là tuyến tụy. Okay, pancreas.
Ok, và đương nhiên là hai cái này nó đổ vô trong cái này nha. Hai cái nó đổ trong cái phần ruột non đầu tiên này nha. So these two actually empty their content into the small intestine here. So the first layer of the small intestine is called duodenum. Đoạn ruột đầu tiên. So first intestine part is called duodenum. Okay. Có cái ruột già nữa. It looks fun. Actually looks fun. Này cái ruột già đó. This is the large intestine. Oh well, this small intestine has to go around, you know. It's really long. Thực sự các bạn ruột non nó dài lắm. It's like small intestine is actually quite long. Này không? Mà thực sự nó cũng không thực sự là nó nhìn giống cái kiểu giống như vậy nữa. Nó có thể nó xoắn thành rung nữa. It can be just coil or like, you know. And now this is the Duodenum, ileum, jejunum. Ileum and jejunum. Ileum and jejunum. I don't think I can see this one on camera. This kind of blue thing. I have to check. Can we see it on camera, this color? Oh yeah, we can see it. It's not perfect, but it's fine. Ileum and jejunum. And then this is the appendix. Ruột thừa nè, ruột dư nè. We have the little appendix here. Ngâm 2 nha, appendix. Ruột thừa, ruột dư. Cái này nó gọi là rectum, ruột thẳng, cái phần ruột thẳng. Rectum nha, ruột thẳng. And this is the anus. Hậu môn. This is the anus. Let's see if we have anything else. Okay. Nó còn những cái phần nhỏ hơn, tế bào nhỏ hơn của mấy cái này nữa nha. Chưa hết đâu. There's smaller things inside of the GI tract that I haven't mentioned. Okay, let's start first at this is the general thing, okay? The digestive system starts at the mouth. Đương nhiên hệ tiêu hóa sẽ bắt đầu từ cái miệng, and it ends at the anus. Nó kết thúc ở cái chỗ mà hậu môn. So we eat food, and it has to go through the mouth first. Ăn đồ ăn thì phải thông qua cái miệng trước đã. So at the mouth we have teeth.
So basically, teeth and tongue provides mechanical digestion. Provide mechanical digestion, nó gọi là sự tiêu hóa cơ học á. Mechanical, cơ học, sự tiêu hóa cơ học. Breaks down food, mechanical digestion. So food is broken down. Nó bị phá hủy, đồ ăn nó bị phá vỡ ra và nó gọi là tiêu hóa một lần đầu tiên. It's like it's not digestion yet, but it's just breaking the food. Okay, food is broken down first, and then salivary gland, what does it do? Cái tuyến nước bọt nó tiết ra cái saliva. Salivary glands, ngâm đầu nha. Salivary glands. Thực sự có mấy cái tuyến nước bọt nha. Mình có tuyến nước bọt ở đây nè. We have salivary glands on the right and the left of your cheek. Ngay cái má của mình á, bên trái bên phải. And then we have salivary gland here. Bên dưới cái cằm. Hai bên. We have left and right salivary glands here as well. Like 4 places. Salivary glands secretes tiết ra secrete saliva, nước bọt, which contains trong nước bọt chứa gì? What's inside the saliva? What enzyme? Amylase. In the saliva, you have it contains amylase enzyme. Nhiệm vụ của amylase là gì? Amylase á, nó phá hủy những cái nào mà là đường lớn, những cái phân tử đường lớn thành những phân tử đường mà nó nhỏ hơn. Cho nên là ngay trong miệng mình á, cho nên mình ăn đồ ngọt vô á, thì ngay lập tức là cái đường nó bị phá hủy rất là nhanh và nó vô đường máu trong vòng 3 đến 4 phút, rất là nhanh luôn. So basically in the mouth, because when amylase is secreted by the salivary glands, big sugar molecules are broken down into simpler sugar and of course because of this we can absorb that sugar, like for example glucose, quickly into simpler sugar such as glucose, so the body can absorb. Nên nhớ một điều, đó chính là cơ thể nó chỉ có thể hấp thụ được cái glucose mà thôi nha, những đường khác không hấp thụ được. Like the human body can only absorb glucose. The other kind of sugar we cannot. So we have to break these big molecules of sugar into glucose, okay? Đường cát trắng, sucrose, like table sugar, đường ở trên bàn á, bạn ăn á, đường cát trắng, table sugar is sucrose has to be broken down into maltose and glucose, and then those things can be absorbed by the body, okay? This one also
when inside my body, it has to be broken down to glucose. But very quickly, because of amylase, it broke down to sugar, glucose very quickly. So within a few minutes, I can feel like sugar high. Okay, now that's about the salivary glands. So what else does the tongue and the teeth do? Basically, the tongue helps in mixing food. Tongue help in mixing food and saliva. Cái lưỡi nó sẽ giúp cho cái chuyện mà trộn lẫn thức ăn và cái nước bọt, đương nhiên helps in mixing food and saliva. And also swallowing too. And in swallowing là trong cái chuyện mà nuốt xuống nè. Now, so when the food enter here the throat, cái vùng mà này á, nó chia ra làm hai cái gì mà bên trên là moment. Okay, over there the throat. Basically, this is the throat, and when the food enters here, the epiglottis must be closed. Okay. When food enters the throat, you cannot control the epiglottis. Cái epiglottis này được control bởi hệ thần kinh trung ương. This epiglottis is controlled by the central nervous system, so you cannot control it, but your body can control it. Okay. When food enters the throat, the epiglotis, which is controlled by the central nervous system, hệ thống thần kinh trung ương, central nervous system, closes the path to trachea. Or windpipe, ống dẫn khí, tức là khí quản á. So this is two lungs, it's the trachea, okay? Hay còn gọi là windpipe, ống dẫn khí, hay còn là khí quản. Thì đương nhiên cái này phải đóng lại, nếu không là thức ăn nó vô phổi mất rồi. The epiglottis was controlled by CNS, central nervous system, closes the path to trachea. To ensure, để đảm bảo rằng, to ensure no food enters lungs. And ensure no food enters lungs, okay? Because if the food enters lung water even, it can cause choking or suffocation. Nếu mà nó vô phổi thì gây ra chuyện gì? Sặc nước, sặc thức ăn và gây nguy hiểm. And no food enters lung because of course that is dangerous. But sometimes epiglottis malfunction. Đôi khi epiglottis nó làm việc nó không đúng, malfunction. And you have, you know, you feel like you want to vomit, yes, and choke. Now, so the food enters the stomach through or via esophagus.
Thức ăn nó đi vô dạ dày thông qua cái gì? Thông qua cái thực quản. Enter the stomach via esophagus. And the digestive juice which contain, whose one is that? Is it mine? No, it's not mine. The digestive juice which contains HCl. You know what HCl is, of course. Acid, chlorhydric acid. HCl, chlorhydric acid. What else? HCl. It also contains trypsin, pepsin, and other enzyme. Slowly break down food further. Cái dịch vị á, nó chứa đủ thứ đó. HCl nè, pepsin ở trong để mà phân hủy protein nè, và những enzyme khác, nó chậm rãi, nó phá vỡ cái cấu trúc thức ăn thêm nữa. So basically, the pepsin, HCl, the enzyme in the digestive juice, it slowly breaks down the food further, and this is called chemical digestion. Cái này nó gọi là sự tiêu hóa hóa học. Sự tiêu hóa hóa học. Tại vì nó có mấy cái này hóa học rồi. Còn trên này là cơ học nè. Là nhồm nhoàm. So basically at the mouth is mechanical digestion, but at the stomach we have chemical digestion, okay? Nhưng mà đến đây nó vẫn chưa có gọi là hấp thụ nha, chưa có gì hấp thụ hết á. So until here, nothing is absorbed yet, except from maybe some sugar in there, you know. Now, so it is worth knowing that inside the stomach, I use another color, please. Is it a new one? It's a new one, thank you. Perfect, it's a new one. So, let me zoom this one. If we zoom this one, we would have something new. Cho nó bự ra này. Zoom this one, we would have two kind of cells. There are two kind of cells in the stomach that is important. Có hai cái loại cell trong cái stomach này nó quan trọng phải biết. That is the parietal cells and what other kind of cells that produce big pepsin? Can you check it out? Tế bào nào tiết ra pepsinogen? Can you check? Which cells produce pepsinogen? Which cells secrete pepsinogen? Gastric chief cell, thank you. Chief cell and parietal cell, thank you. This is called chief cell. And this is called parietal cells. So parietal cells basically secrete HCl into the surrounding environment. Cái parietal cell này nó sẽ tiết ra chlorhydric acid. Sẽ là chlorhydric acid into the
stomach. Lumen. Cái lumen là cái chỗ mà cái nằm bên trong của một cái bào quang này đó. Lumen is the inside of the stomach. The inside stomach. And the parietal cells, what does it do? I mean, it secrete mainly ACL. The chief cell, they secrete. Nó secrete cái gì? Chief cell actually secrete pepsinogen. Pepsinogen enzyme, which is an inactivated form of pepsin. Tức là nó phải tiết ra cái pepsinogen trước nha, rồi sau đó nó đụng cái HCl, nó mới kích hoạt cái pepsinogen lên thành pepsin. So basically it secretes pepsinogen. Secrete pepsinogen, which is in activated form of pepsin, and then a reaction happens. Pepsinogen must be activated in the presence of H+, so it becomes pepsin. So pepsin is an activated form. Nó là một cái dạng mà được kích hoạt. An activated form. So the question is, what does pepsin do? Pepsin, what does it do? It breaks down protein, okay? Starts break down proteins. Nhưng mà nó không phải là những cái enzyme, không phải là enzyme duy nhất mà break down protein nào. Pepsin is not the only enzyme break down proteins. We also have peptidase, để nó break down cái peptide bonds, peptide đó. We also have peptidase to break down the peptide bonds. We have trypsin to break down the protein further too. Okay. So this is a part inside of the stomach, okay? There's also a lot of muscles here. Trong cái stomach cũng có rất là nhiều cái cơ, nó cho nên em ăn cái dạ dày con gì thấy nó rất là dài. So there's a lot of muscles in the stomach as well. That's why it's very chewy when you eat stomach. But I don't think anybody want to eat that. Say again? No. The parietal cell is part of the stomach itself, okay? Nó là một phần của cái thành của cái stomach. Parietal cells, chief cells, is part of the stomach lining. The stomach lining, thành dạ dày, the stomach lining, thành dạ dày. Okay, the stomach lining have parietal cell, parietal and chief cells. And also a thick layer of mucus. Mucus nó là cái chất dịch, chất nhầy. Một cái lớp chất nhầy nha. A thick layer of mucus which contains
bicarbonate ions to neutralizes the acids. So it protects so it protects the stomach from its own acid. Cái thành mà của cái dạ dày á, nó có hai cái tế bào này, và nó cũng có một cái lớp mà chất nhầy rất là dày mà nó chứa cái ion gì, HCl3 là bicarbonate ions. So it is basic, okay? Bazơ, mang tính bazơ. It's basic. It will neutralizes the acid. Nó sẽ trung hòa. Neutralizes, nó sẽ trung hòa cái acid của dạ dày. Đó là lý do tại sao mà cái dạ dày nó không có tự tiêu hóa nó lẫn nó. This is the reason why the stomach is protected from its own acid. It's not being eaten up, digested by its own acid. Những người nào mà căng thẳng, làm việc căng thẳng, stress nhiều hay đau dạ dày là tại vì cái nó ảnh hưởng đến cái thành dạ dày này. Nó sản sinh ra quá ít những cái HCl3 này. Nó gây ra loét dạ dày. Loét dạ dày để lâu dài có thể gây ra ung thư dạ dày. What's that? What's that? I'm just saying a simple truth, okay? For people who are stressed out, who have a stressful life, their stomach might not produce enough HCl3 minus ions to neutralize the acids. So they will have stomach ulcer or stomach problem soon, okay? Stomach ulcer can occur if the lining is weak. Ulcer dạ dày đó nha. Can occur if the lining is weak. Nếu mà cái lớp lining nó yếu ớt quá thì có thể là nó sẽ dẫn đến nó bị loét dạ dày nha. And now, what else should I say? Okay, after the food is broken down by the stomach, okay, you have sugar broken down at the mouth already, okay. At the stomach, it's the proteins. So what about the fat in the food? Because there are three main groups of nutrients in the food, right? Có ba nhóm dưỡng chất chính, đó chính là sugar, carbohydrates, proteins, and fat. But until now, fat is still not digested yet. Cho đến hiện nay, lúc cái dạ dày, cái fat nó vẫn chưa bị đa động tới. So what happens when you eat fatty food? So the liver secretes and store bile salt and bile acids in the gallbladder. Cái gan á, nó mới là cái mà nó tiết ra và nó chứa những cái muối và axit của cái mật á, cái dịch mật á, ở trong cái túi mật. Thì nó chờ khi nào mà con chất béo nó trigger một phát, nó thải ra để nó tiêu hóa bớt cái chất béo. So this seems to be one of the only way that a human body can deal with the fat.
waits until fatty food reaches the stomach. It waits until fatty food reaches the stomach. Nó chờ cho đến khi mà cái đồ ăn béo nó tới được cái dạ dày nha. So basically, when fatty food reaches stomach, they will empty their content into the duodenum. Okay. Động từ to empty. So it empties the content into duodenum. To deal with the fat. Okay, khá nhiều thứ đấy. To deal with the fat. Mà chỉ mới đến đây thôi nha. It's actually until here only. To deal with the fat. Thì cái fat nó broken down thành cái gì? So basically, oh, I forgot to mention here. When it breaks down proteins, it breaks into amino acids. Protein thì bị break down thành amino acid thôi. Protein broken down into amino acids. Something wrong with the AC. Ủa máy lạnh sao? It's broken now. Perfect. That's why. Thank you. Come on. Okay, so deal with the fat. So the question is, what does the fat becomes after it's broken down by the bile salt and bile acids? Cái câu hỏi đây là cái gì diễn ra trong cái fat đó? Deal with the fat. So basically, the fat is broken down into triglyceride. Thank you. Triglyceride or triglyceride. Ba carbon xong rồi nối với lại những cái COH này nọ, rồi nguyên một cái chuỗi. Triglycerides like 3 carbon. And then long fatty acid chain, remember? Okay, the same thing to here. Cái này nó cũng y chang vậy luôn. Like very long fatty acid chains. But this is the way that the body deal with the fat. Nó phá vỡ thành những cái thành phần nhỏ hơn. It breaks the fat into smaller molecules. Now, this seems. Do you understand for real? Are you sure? Chắc em hiểu không? Okay. Yeah, but it makes me feel like you don't. Khó vậy? Yeah, it makes me feel like is it too hard or something? You know. I'm worried. Okay. Okay. Now, anyway. Bây giờ cũng phải nhớ một cái điều đó là there's something you need to know that gastric juice has pH around 1 to 2, okay? Độ pH của cái dịch vị là từ 1 đến 2 thôi. So it's very acidic. Very acidic. Cực kỳ mang tính acid. Very acidic. Nó phải acid như vậy để nó kích hoạt được cái pepsinogen là thứ nhất. Thứ nhì là nó phá hủy được nhiều thứ hơn. The gastric juice must have a very low pH or very acidic
in order to activate pepsinogen and to activate pepsinogen and break down food. Ok. Nhưng mà khi mà cái đồ ăn nó đã tiêu hóa xong rồi, nó chui đây, độ pH lên 11, lên 11. It's like when the food break down and then enter the duodenum, the pH become 10 to 11. After chemical digestion, the food is now bolus. Sau khi mà cái sự tiêu hóa bằng hóa học đi, thì cái thức ăn bây giờ nó trở thành một cái khối, nó gọi là bolus. The food is now bolus and it enters here. It enters duodenum. Nó sẽ đi vô cái phần ruột đầu tiên của ruột non. We'll go to the first section of the small intestine. It's called duodenum. Okay. Và phải phá cái cấu trúc cái ruột non này ra nữa, xong mình nói nữa. It has to be. Okay, but I forgot to mention about pancreas. Khi nói về cái pancreas. Pancreas. Nhiệm vụ của pancreas nó là cái gì? Nó có vai trò trong nội tiết, tại vì nó tiết ra cái insulin và cái glucagon. Và ngoài ra nó còn tiết ra rất là nhiều enzyme tiêu hóa như trypsin, nogen, trypsin, nó có amylase nữa. Và nó tiết ra cái HCl3+ để mà nó trung hòa cái axit khi nó đi vô cái duodenum này. So there are five main functions that the pancreas can do. First is that the pancreas provides trypsin to do what? They provide trypsin to break down proteins. Provide trypsin to break proteins. To break down proteins. What's it called? Pancreatic. Pancreatic amylase. Amylase mà từ nguồn gốc là pancreas nha. Like amylase that come from the pancreas. Pancreatic amylase. Of course, to break down sugar. HCO3 minus ions to neutralize the bolus. Nó phải neutralize cái cục bolus, cái cục thức ăn ấy. To neutralize the bolus before it enters the first part of the small intestine. Small intestine. Which has pH of 10 to 11. Tại sao nó phải neutralize?
Why does it have to neutralize? Because if the bolus is very acidic, it will burn the small intestine. Nếu mà cái cục bolus đó nó quá acidic, nó quá mang tính acid đi, nó sẽ đốt cháy cái thành của cái ruột non này. It's not a good thing. Đây cái cái cục đó là nó đã được biến hóa thành những cái thành phần chất dinh dưỡng mà dễ tiêu, dễ hấp thụ trong người rồi nha. Sau khi nó đến đây rồi. So the bolus actually is broken down to a lot of easy to digest nutrients like glucose, amino acids, and triglyceride already. Okay. Okay. So we have a thing here. Nó có một cái sphincter ở đây. There's a sphincter here I have to talk about. There's a sphincter here called Duodenum. Yeah, dạ dày nè, Duodenum sphincter. Nó là một cái dạng sphincter, là một cái giống như một cái cơ bắp, một cái dạng cơ mà nó đóng mở rồi đó. It's like a gate. It's like a gate or valve that closes. You know, gastroduodenal sphincter, nó gọi là cái cơ mà nó một cái dạng mà cái nắp đóng mở ở giữa dạ dày và cái duodenum, nó gọi là gastroduodenal sphincter. It's between the stomach and the duodenum. Okay. Ensure that no leakage, không có sự leak, không có leak ra, không có sự mà rò rỉ. There's no leakage of acids from stomach. Can happen. Đảm bảo rằng không có sự rò rỉ acid từ cái dạ dày diễn ra được. No leakage from acid from stomach can happen. This is the same thing. Gastroesophageal sphincter ensure that the acid does not go up to the throat. Nó đảm bảo cái acid không có đi thẳng lên trên cổ. Nó gây trào ngược. Gastroesophageal sphincter ensure no acid goes up to esophagus. Tại vì sao? Mấy cái chỗ trên đây nó không hề có cái gì để bảo vệ, nó không hề có cái màng nhầy cái gì cả. Acid này lên là nó đốt cháy nha, nó sẽ gây tình trạng là giống như là mình cảm thấy như đau tim rồi đó, mà thực sự đó là trào ngược. Basically, sorry. Me. Yes. Well, trào ngược là do stress thì là cái này nó sẽ sản sinh ra acid nhiều hơn bình thường, hoặc là cái sphincter này nó không hoạt động tốt, nó malfunction. So basically what I was talking about is gastroesophageal sphincter, ensure no acid goes up to the esophagus, okay, and burn it. But a lot of people have what is it called? Gastric reflux. Trào ngược, reflux, nó quay trở lại ngược lại. Reflux means return. Gastric reflux, trào ngược dạ dày. A lot of people have that because they're stressed out, very stressed, and so their sphincter doesn't work properly. Nó không có làm việc một cách properly, không làm việc một cách đàng hoàng được. Or their stomach produces too much acid. So basically it can go up somehow and cause you like, it's cause uneasy feeling after you eat, you know.
Và nhiều khi mình ăn xong mình ngồi nhiều nó cũng gây ra cái tình trạng nữa. So after you eat and then you sit a lot, actually it can cause gastric reflux as well. Tại vì sao? Why? Because when you sit a lot, your stomach is basically pull up from your body. Khi em đứng như này thì nó pull down. Khi em ngồi xuống nó lại pull up. So basically when you sit down, your stomach is a bit pull up. But when you stand up, your stomach because of gravity is pull down. Bởi vì cái trọng lực đó, khi mà em đứng lên đó, cái dạ dày nó sẽ rơi xuống, nó sẽ bị pull down, nó sẽ bị kéo xuống. Nhưng mà khi em ngồi á thì cái dạ dày bị pull up lên một chút xíu, và có thể là nó sẽ dẫn đến cái chuyện là nó đẩy cái dịch vị lên. It can actually lead to like the gastric juice being pulled up somehow and cause gastric reflux, okay? So it's a very good idea to eat your lunch and stand up. Walk around, đi bộ xung quanh for a while, okay? What time is it? 11:20. Okay, it's 11:20 now. I need to stand more, yeah? Let's stand more now. Now, so what happens here when the bolus enters duodenum, okay? So basically, absorption starts to happen. Sự hấp thụ bắt đầu diễn ra. Absorption starts to happen at the small intestine. So basically, moment. I think I need to draw this one like this. Cái thành của cái này thôi nha. This is only like the lining of the small intestine. Let me just draw the cross section. Bây giờ cắt ngay đây đi. If I cut it like here, what can you see? You can see it like this. Em có bao giờ ăn phá lấu không? Cái phá lấu là cái ruột của nó đó. Và cái bao tử và ruột của nó đó. Nó cũng sẽ giống như vậy nè, bên trong. So basically, học sao hết nấu ăn hả? Well no, it's fine, it's good, okay? Đã được nấu ăn xong, đã được nấu rồi, okay? Ăn được, okay? Basically. So basically, there's a layers of muscles over here. Nó sẽ có những cái lớp mà gọi là muscle, cơ trong đây. There's a layer of muscles over here. But here you can see that this is a lumen. Lumen nó thực sự là gì? Nó chỉ là cái khu, nó chỉ là cái chỗ mà nó trống rỗng bên trong một cái bào quang mà nó trống thôi. Like lumen is basically just a space inside of a hollow organ, like lumen of the stomach. Now we have lumen of the intestine. Okay. So further. Đó, bây giờ là nó bự ra thêm xíu này. Now it's even bigger. What do you have? Mấy cái gì đang học này chưa ta? I'm not so sure you have learned this one in Vietnamese, but maybe no. I don't think in Vietnam they teach this. Yes, but now it's IMAT program. You need to know more now. Well, we still have to leave cool. Well, biology is actually fun.
this is an intestinal cell. An intestinal cell. Một tế bào của cái ruột non nha. This is an intestinal cell. You can see that. Cái cấu trúc của nó gồ ghề như vậy. The structure is very rough, and it's also contain microvilli. Microvilli. Villus and villi is plural. Villus is the singular, villi is plural. Micro means very small. Microvilli further increases diện tích tiếp xúc. Further increases surface area to absorb to absorb nutrients. Những cái lông ruột á, nó là lông ruột á, microvilli. Lông ruột. Further increases surface area to absorb nutrients. The intestine cell already look like this, you know. Nó có thêm cái diện tích tiếp xúc với lại lượng thức ăn rồi nè, so với lại nó phẳng lì. So basically, if it's like smooth like this, you have just that many space surface area. But when it looks like this, you have much more surface area, right? Yes. And on top of that, you have microvilli. And it further increases surface area to absorb nutrients. Nó còn làm gia tăng thêm nữa cái diện tích tiếp xúc để mà nó thụ dưỡng chất nữa. Now, and also what else does the small intestine do? Nhờ vào cái cơ bắp này, nhờ vào cái cơ này. So basically, the small intestine contains these kind of muscles. Smooth muscle, cơ trơn láng. Mình không điều khiển được nha. Smooth muscle, you cannot control it. Smooth muscles, cơ trơn láng. Hay cơ trơn. Smooth muscles inside the small intestine. Small intestine. Small intestine pushes. Push chứ sao? Số nhiều. It's plural. So it's plural. So push the bolus. Nó push cái cục đó. Push the bolus forward. Nó đẩy cái cục đó hướng vào phía trước. It push the bolus forward in one direction, okay? Trong một hướng thôi nha. In one direction. Tức là nó không đi ngược lại được. So basically, it doesn't cause the food to go backward, you know. It only push in one way. Thực sự là nó có đến hai cái lớp cơ lận nha. Cơ dọc, cơ ngang nữa cơ. Nhưng mà mình không cần biết điều này bây giờ. There's actually two types of smooth muscle here, but you don't need to know it now, okay? The smooth muscle inside the small intestine push the bolus forward in one direction, creating, nó tạo thành một cái nó gọi là nhu động ruột. Creating peristalsis. Peristalsis, nhu động ruột. Okay, nhu động ruột. Creating peristalsis. Yes, and then as the food enters, go through the ileum, jejunum as well, it get absorbed, okay? Nó đi qua hết mấy cái đống này, nó cũng absorb hết luôn. Và bên trong mấy cái này có gì nữa? Có vi khuẩn nữa. So basically, trillions of bacteria inside the intestine helps
absorption further. Hàng tỷ luôn á, trillions. Nhưng mà nó là vi khuẩn có lợi. These are beneficial bacteria, the trillions of beneficial bacteria in the gut, ruột in the gut helps absorption. Nó không chỉ là nó giúp sự tiêu hóa đâu nha. Bây giờ nghiên cứu mới chỉ ra được rằng là mấy con vi khuẩn có lợi trong cái ruột này nó cũng làm ảnh hưởng đến cái tâm trạng con người nữa. Cho lúc em bị đau bụng á, em cảm thấy rất là tệ. Cái ruột mà nó như là cái bộ não thứ hai đó, nó có thể góp phần nó ảnh hưởng đến cái tuyến nội tiết cái hormone của mình. Cho nên nếu mà em ăn uống không tốt á, nó làm mấy con vi khuẩn có lợi này nó không có được tốt á, thì nó có thể ảnh hưởng rất là lớn đến tâm trạng, ảnh hưởng rất là lớn đến cái hành tích học tập của mình, là như vậy đó. So basically, new research they say that trillions of beneficial bacteria in the gut help absorption, but it also does play a role in our mood as well. Tâm trạng người, in our mood. It controls the secretion of hormones. So sự tiết hormone, secretion of hormones, and perhaps there's a reason why they call gut feeling. Có thể nó có một cái lý do tại sao ta gọi là hãy tin tưởng vào cái gut feeling, you know. Mình cảm cái bụng mình nó sao thì là hãy tin vào cái cảm giác đó đi, tại vì nó giống cái bộ não thứ hai đó. Perhaps there's something called gut feeling, cái cảm giác của một cái tình huống nào đó, mình thấy cái bụng nó sao đó, là hãy tin tưởng vào nó đi. Trust in your gut feeling because the bacteria there they think for you. Nó nghĩ dùm cho mình, what is that? So this is something new, okay? Like new research. Thường nó không nằm trong sách giáo khoa đâu. Normally this information is not in the textbook, but I just tell you, okay? Help absorptions. So as the food get here, most of the nutrients has already been absorbed. Khi nó tới được đây rồi này, thì là phần đông mấy cái nutrient nó mất hết rồi. Nó còn cái bã thôi. But so as the bolus enters large intestine, nó có mấy đoạn rồi nha, đoạn đi lên, đoạn ngang, đoạn đi xuống. Basically, large intestine, there are three main parts, but you don't need to know this by now. Yeah. Vitamins and water are absorbed further through the large intestine. But basically amino acids, sugar, and fats are all absorbed in the small intestine already. Ba cái thành phần dinh dưỡng chính, amino acid nè, triglyceride nè, và cái glucose, nó absorb hết ở cái đống bên trên này rồi. Nó còn lại gì? Muối khoáng, vitamin và nước. So basically triglycerides, glucose and amino acids are all absorbed in the small intestine and then other parts already. So what we have left is minerals, water, vitamins. Vitamins, minerals, muối khoáng, and water. Ba cái: minerals, vitamins, and water.
Cuối cùng còn cái bã. So basically over here absorbs only, cái bã nó là cái gì? Nó chính là những chất sợi. Only fibers are left. Only fibers are left. So the bolus is now called the feces. Phân á, bây giờ thành feces. Bolus is called feces nào. Bây giờ nó còn có mỗi cái chất sợi à. Thì bây giờ nó thành một cục phân hơn. Feces. It's called the feces now. Và nó sẽ chứa ở cái phần này. Nó sẽ chứa phân ở trong này. So I call the feces now. So basically feces is stored in the rectum. Nó sẽ chứa trong cái ruột thẳng, phân chứa trong ruột thẳng, store in the rectum. Và cái gì? Awaiting defecation. Nó chờ đến lúc mà đi vệ sinh thôi. The awaiting defecations. Damn and remove, you know, remove the feces. Loại bỏ phân trong cơ thể, the defecations. Of course, around the anus you have muscles as well. Đương nhiên vòng xung quanh cái hậu môn mình có những cái muscle nữa. Đương nhiên là kiểm soát cái chuyện đi vệ sinh. Of course there muscle over there. Nó có cơ trong, cơ ngoài nha, mà cơ trong là không điều khiển được. Cơ ngoài điều khiển được. Basically the outside muscle here you can control it, but the inside you cannot. Cho nên nín có được một thời gian thôi. Basically, okay, I'm just joking. Okay. So basically, if you are not in a good situation to go to the toilet, you can only hold it. You can only hold it for some time. Okay. Okay, but you should go to the toilet when you can. Okay. Otherwise, the feces will just build up here and it's not good for your health. Okay. Nếu mà cái nín cho mình khỏe riết rồi nó không tốt sức khỏe. Tại vì sao? Cái lượng đó nó sẽ tạo ra áp lực lên những bào quanh khác, cơ quan khác, tạo ra tăng áp suất máu, nóng máu lên luôn, tăng huyết áp. So if you hold the feces inside the rectum for too long, your blood pressure will increase. That's not good. Okay. Một cái điều tương tự nó xảy ra đối với chuyện mà đi tiểu nha. The same thing happens to like keeping urine inside your body, okay? Okay. Say again? Nước hả? You mean the water? Okay. With water, it will go through the urinary tiết niệu. It will go to the urinary tract. Quên mất đi ra đó. Cái hệ thứ 9 nữa. There's another system you need to study later, which is called hệ bài tiết secretion system, I think. We need to learn about urinary tract as well. Hệ mà liên quan đến nước tiểu, hệ mà we need to know the urinary tract, the kidney, and then other things. Cái nước thực sự cũng có được hấp thụ ở ruột, nhưng mà từ cái chỗ này á, từ cái chỗ cái miệng luôn cho đến hết nước này là cái nước và các thành phần nó vô máu, đường cũng vô máu nữa. Tức là cái ruột á, nó làm nhiệm vụ hấp thụ phần lớn, nhưng mà xuyên suốt cái quá trình tiêu hóa này nó cũng vô máu rồi.
thì cái thận của mình nó sẽ giúp quá trình lọc máu và cũng giúp cho hấp thụ nữa, chứ đâu phải mình mỗi cái ruột đâu, chúng ta cũng cần nhiều thứ khác nó phối hợp chứ. So basically we humans do not depend only on one small intestine, large intestine for absorption, okay? Along the GI tract, along the digestive system, water, glucose is absorbed into the blood. The kidney will help absorption and filtering the blood later, we will learn it. So we need several systems, okay, for absorptions. Chúng ta cần nhiều hệ thống để absorb nha. I forgot to talk about the appendix. Ruột thừa để làm gì? Ruột thừa để mà viêm lên thì phải đi bệnh viện. It's a joke that appendix, when it get inflamed, you have to go to hospital immediately. It could be deadly, okay? Nguy hiểm nha, đau ruột thừa nguy hiểm nha, phải đi bệnh viện. So if the appendix is inflamed, you have to go to hospital immediately. Cái ruột thừa thực sự nó chỉ là một cái phần mà còn thừa lại trong quá trình tiến hóa con người. Thì một số người ta giả thuyết là cái ruột thừa nó có chứa cái enzyme cellulase để mà nó tiêu hóa cái cellulose. Cỏ, cây, hoa lá này nè. Thì ngày xưa lúc con người ta còn ăn cỏ được thì mấy enzyme nó cũng cần thiết nhiều, nhưng mà có thể một lý do nào đó mình không biết được tại sao một thời gian con người ta đổi mấy cái dinh dưỡng, xong rồi tiến hóa nó thay đổi thì cái phần nó bị teo lại, giờ chúng ta không cần cái enzyme đó nữa, hoặc là một lý do nào đó. So basically I was talking about a situation for the appendix. Some hypothesize, nêu giả thuyết hypothesizes that in our evolutionary past, trong quá khứ tiến hóa của chúng ta, we used to use the appendix for something useful because it might produce cellulase enzyme to break down the cellulose in the food. However, maybe due to some reasons, we no longer need to produce cellulase. That's why the appendix become redundant, thừa thải. Redundant. Become redundant, cho nên thừa thải, thừa mứa. So it gets smaller, it becomes smaller. However, by some reason, sometimes the bolus, the food can get stuck here. Sometimes the food can get stuck here. Nó bị kẹt lại đó. Can get stuck there. And it get inflamed. You need to go to hospital immediately, okay? Okay. Any question about any other thing? Còn gì nữa ta? I think that's it. Cái chỗ này nó đóng lại để cho đồ ăn không xuống hay sao? Này ha. Epiglottis, you mean the epiglottis? Okay. Basically epiglottis. When you swallow, of course this one will have to open. So the food will enter esophagus. But it closes only at the path to the lung, trachea. Nó chỉ đóng lại ở cái phần mà nó đến trachea thôi, nhưng mà nó vẫn phải mở ra để cho lúc mình nuốt vô đây chứ. Khi cái ta thở thì lại đóng lại cái phần này để cho khí vô đường khí quản, nhưng mà nó đóng vào trong cơ, vào trong cái dạ dày. So when we breathe, this epiglottis closes at this side, so no air to the stomach. But when we swallow something, this one closes at the trachea part. Okay? So no food, no water enter the lung. Any question? More question, please. Nó còn cái phần mà liên quan đến vitamin, các vitamin cần biết. I think there's a part of vitamin you need to know as well.
and minerals. What time is it now? Okay. Maybe quickly. Maybe just take a picture with this one. Maybe you want to take a picture? Vuốt cái này ha. Okay. Lấy hết nha. Try to take everything. Okay, thank you. Send me to my channel, please. Okay. Anyway, so next part is about vitamins and minerals. Okay, so let's go to the part about vitamins. What's that? Okay, so we have a part of vitamins. Vitamins and minerals. So they are basically water soluble vitamins and we have fat soluble vitamins. Chúng ta sẽ có hai loại vitamin, đó chính là gì? Vitamin tan trong dầu và vitamin tan trong nước. So, water soluble vitamin we have C vitamins. Or we can call vitamin C. C vitamins, what does it do? It helps helps strengthen, làm mạnh lên, helps strengthen the immune system. Nó giúp làm mạnh lên cái hệ miễn nhiễm nha. Help strengthen the immune system and fight infections. Nó giúp làm mạnh hệ miễn nhiễm thì nó gián tiếp là nó giúp chống lại sự nhiễm khuẩn. Of course, and help strengthen the immune system and fight infection. Những sự nhiễm khuẩn. What else does it do? Nó là một cái phần thiết yếu để nó tạo ra cái collagen trong cái da mình á. It's also like a very important components to create collagens in the skin. So it makes the skin look good. Okay? Muốn đẹp các thứ thì phải làm sao? Cái da phải tốt, phải có collagen các thứ. It is important for collagen production on the skin.
Of course, if you don't have enough collagens on the skin, or if the collagen is not produced well, you will look very old. Nhìn rất là già luôn á, cái da nó sệ xuống, the skin will shag, and then you won't look like very young, you know. C vitamins. Thiếu vitamin C là cái chuyện gì? So collagen production in the skins, and of course it keeps the blood vessels strong. Nó giữ cho những cái mạch máu á, nó mạnh, khỏe. Keep the blood vessels strong. Thiếu nó thì sao? Like vitamin C, what does it lead to? Scurvy. Bệnh lở miệng, bệnh cái vitamin C nó gây ra chảy máu. So basically scurvy, it leads to scurvy. So bleeding gum, cái lọc hay là cái nướu răng nó bị chảy máu, bleeding gum, and skin, da cũng dễ bị chảy máu hơn nữa. Your skin bleeds out easily. Scurvy, bleeding gum and skin. Infection, đương nhiên là nhiễm khuẩn dễ dàng hơn. Infections, tiredness và cái sự mà mệt mỏi đó nha. Vitamin C cực kỳ quan trọng khi mà em đi nắng hoặc là em làm việc căng thẳng, học hành căng thẳng. So vitamin C is incredibly important when you work hard and you are in a stressful situation, okay? Now, so water soluble vitamins, you also have group B vitamin, vitamin nhóm B. Group B vitamins, so you have B1, vitamin B1. B1, or we call thiamine. Thiamine or thiamine. B1 vitamins. Và B1 vitamins is vital, nó tối quan trọng đó, is vital for maintaining and developing the nervous system. Nó tối quan trọng trong chuyện giữ vững và phát triển hệ thần kinh nha. Thiếu B1 sẽ gây ra đần độn và gây ra gọi cái bệnh thần kinh nha. So lacking without vitamin B1, it can cause how can I say mental retardation. No B1, mental retardation. Sự gọi là giống cái bệnh thần kinh, giống như là bị điên, bị đần độn á. Mental retardation. No B1, mental retardation. B2, riboflavin. Vitamin. It's important for many enzymes. Rất là quan trọng cho nhiều enzyme luôn á. So it's important for many enzymes, so you can guess, đoán xem nếu mà nó quá quan trọng cho nhiều cái enzyme như vậy thì thiếu nó làm sao, có chuyện xảy ra. Without, if it's too important for many enzymes, what will happen if you don't have it? Yes, if you don't have it, many enzymes cannot function. No B2.
Đó thì cứ biện luận ha. Any enzyme cannot function well, không thể vận động, không thể vận hành tốt được. I don't think you need to know much, like it can be three, nicotine, nicotinic acid or niacin. Yeah. Niacin, or we can call it nicotinic acid. Đúng rồi, trong thuốc lá, nicotinic acid or niacin. It's an important component of the neurotransmitter and nicotine. Nó là một cái thành phần quan trọng của cái chất dẫn truyền thần kinh, đó là nicotine trong cơ thể người, trong cái đầu mình đó. So it's an important component of nicotine, the important neurotransmitter in the body. So without E3, you know what happened, right? Có thể gây ra trạng thái đần độn, có thể gây ra trạng thái mà có thể gây ra chết người nha. It actually cause death. Can cause mấy cái bệnh mà của mấy người mà ăn một bắp ngô không nó cái dinh dưỡng đó. Okay, you look for that, okay? Ăn bắp á, không nó sẽ bị thiếu BB3. So if you just eat only coins only, it means those people do not eat something else, okay? They just eat coins or maize. They will lack B3, okay? Can cause death, can cause slow development, sự phát triển chậm chạp, and so on, và nhiều cái khác nữa. Okay. B6. B6 là pyridoxine. Pyridoxine. Vitamin B6 nó là một cái thành phần cực kỳ quan trọng của cái pyridoxine is vital for sleep. Quan trọng cho giấc ngủ nha. Cho nên thiếu B6 ngủ được. Nó bị giống như cái tình trạng mà cái thần kinh nó cứ bị kích hoạt quá, không ngủ được. It's vital for sleep. It's vital for sleep, pyridoxine. And many nerve functions. Và nhiều cái chức năng thần kinh khác nữa. And many nerve functions. So no B6. Tiredness. Insomnia, mất ngủ. Mất ngủ thì dẫn đến mệt mỏi. Insomnia, tiredness, restlessness. Mình cảm thấy không có thể nào mà ngồi yên được. Restlessness. Mà đương nhiên là mình cảm thấy không ngồi yên được, mình sẽ rất mệt mỏi mặc dù mà không ngồi yên được. You feel like restless, you cannot sleep. Insomnia. Thật sự là không ngủ được một đêm đi, cho thấy là có tác dụng, thấy là mệt mỏi ngay, rất là kinh khủng ngay. Don't try it, okay? Don't try to not sleep for one night, okay? It's not worth it. Không đáng đâu, đừng thử. So B9 is folic acid. So folic acid. Người ta nói là bà mẹ có thai và cho con bú bắt buộc là phải bổ sung B12, B9. They say that pregnant women and women that are feeding the babies
Mấy giờ? Sorry? Okay, 58. Folic acid is vital for DNA synthesis. Tổng hợp DNA nha. DNA synthesis. Growth, sinh trưởng luôn nha, cực kỳ quan trọng cho sinh trưởng. Vital for DNA synthesis, growth and maintaining the body. Và nó giữ vững cái cơ thể. It's vital for DNA synthesis, growth and maintaining the body. Mental development, sự phát triển về thần kinh đó nha. Thì đoán xem không có chuyện xảy ra. No benign. Không lớn nổi, sảy thai. So basically no growth. Sảy thai cái từ đó gì? Spontaneous abortions. Spontaneous abortions. Sảy thai tự phát. Đi con nó chết. So baby just died. Spontaneous abortion. Còn một cái là thiếu máu rất là nguy hiểm, anemia. Thiếu máu nghiêm trọng luôn á. Anemia. No growth, spontaneous abortion, anemia. It's just bad in general. Okay, B12 is cobalt, I mean. Basically, B12 is cobalt, I mean. Cobalt, I mean. Nó có cobalt ngay giữa phân tử đó. There's a cobalt and right in the middle of that. Cobalt, I mean. So it's vital for blood forming. Nó cực kỳ quan trọng cho chuyện tạo máu nha. It's vital blood forming. So no B12. Pernicious. Pernicious anemia. Hình như là pernicious anemia là thiếu máu ác tính á. Pernicious anemia. Like it's very bad for your and then for your blood. Okay. Thiếu máu đương nhiên sẽ gây rất mệt mỏi và chẳng làm được nhiều thứ. Lack of blood. Anemia. Basically you cannot work very well if you are anemic. Cái người nó xanh xao lắm luôn á. The person is really like pale and you are weak. Thiếu hai cái này nói chung là cực kỳ quan trọng của cuộc sống đó. These are two very important ones. Okay. Nó còn một số cái nữa nhưng mà không quá quan trọng. There's some other thing but I don't think that important. Okay, fat soluble vitamins. We have A vitamin. We have A, D, E, and K. D, K nha, nhớ nha. D, K, A, D, E, K. So D, K. Okay. Fat soluble vitamin, những cái nào mà tan trong nước được. So A vitamins is called retinol. So it's good for the retina. Tốt cho cái võng mạc retina. Retinol is important for vision, tầm nhìn. It's important for vision. So no, of course, no A vitamins. Nó dẫn đến gì? Mù màu, quán gà. So basically night vision and night blindness
Giống như mù lúc mà trời nó tối rồi. Night blindness. Nó còn như vậy. Thị lực kém. Bad vision, so bad vision, just something like that, you know. You can say. Mù mặt quán gà. Night vision, night blindness, lắm như mù lúc ban đêm đó. Bad vision. Vitamin D is calciferol. Canxi này đã, calciferol is important for calcium absorption in the intestine. Nó cực kỳ quan trọng cho cái sự mà hấp thụ canxi trong ruột luôn nha. Không có nó, em không hấp thụ nổi canxi mà dù em có ăn tốt cỡ nào nữa, em cũng sẽ vẫn bị còi xương. So without vitamin D, you cannot have a good calcium absorption in the intestine. You will have no D vitamins. Stunted growth. Cái sự sinh trưởng nó bị khựng lại. Stunted growth. Rickets. Còi xương. Nó còn cái bệnh gì người tên tiếng Nhật đó. There's another disease with Kawasaki or something like that. Something rickets and something like that. Stunted growth rickets, something like that. Và đương nhiên vitamin D nó còn một cái công dụng khác cho hệ miễn nhiễm đó nha. So basically, new research show that vitamin D is also important for the immune system as well. But for now, you don't need to know that. E vitamin, it's I forgot the name. It's important for skin and heart health. Sức khỏe, quan trọng cho sức khỏe của trái tim và của da dẻ. Thì đương nhiên không có là da sẽ xấu, còn là tim sẽ tốt mà. So without vitamin E is bad for the skin and the heart. Yeah. K vitamins, it's important for blood clotting. Nó gọi là sự đông máu, blood clotting. Không có nó sẽ bị chảy máu. So no K, bleeding. Blood clotting. Đơn giản nha. It's just like that. Okay. That's all the vitamins. Okay, there you go. No, it's not. Thank you. Okay, that's it, I think, for today. Okay, that's the end of my videos. Please like, share this video with your friends, subscribe to my YouTube channel, and press on the bell button next to the subscribe button so you can get notified about my new uploads, okay? You can also press follow my Facebook, but please don't add me on Facebook as friends, okay? Cảm ơn các bạn đã theo dõi nha. Các bạn hãy nhấn vào like, chia sẻ video này bạn bè các bạn. Nhấn vào nút đăng ký kênh YouTube mình và nút cái chuông kế bên cạnh để đăng ký kênh đó, để mà các bạn sẽ được thông báo về những video mới nha. Các bạn cũng có thể nhấn vào nút theo dõi Facebook mình, nhưng nhớ đừng kết bạn Facebook mình nha. Thank you and see you. Bye.